see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we are unity. Starts to roar. The light that wakes the wave, but through it we break. Bật cột dọc và ra sút luôn, đẩy bóng ra. Cho cầu thủ Toán Lý Hạnh rồi. Một pha đẩy bóng ra nhưng mà đã có một pha đá bồi vừa rồi. Người ghi bàn vừa rồi tôi chưa nhìn rõ là ai cả. Tuy nhiên thì bóng đã tung lưới thủ môn Tô TV rất giỏi. Một chân của Toán Lý thôi. Rồi cho các cầu thủ của Văn Sử bóng vẫn còn căng cân. Quyết liệt. Có thể có những tình huống này. Rồi thì quyết định là kẹp chân vào bóng rồi. Tuy nhiên các cầu thủ chúng ta vẫn tham gia thi đấu rất quyết liệt. Vâng, trọng tài vẫn tiếp tục cho trận đấu tiếp tục diễn ra. Một pha sẽ là một pha đá biên các cầu thủ. Bên phía tổ. Các cái này là trong văn phòng cho cô đã đi xong rồi thì. Đây là hậu trường con này. Tí đi anh ơi, tí đi qua đá cháu ở dưới nhà nhé.